đọc mơ xin ta có lọc mối Việt vỡ mạ sáp chưa này mình công tạ reset với tiệt chẳng nòng này cựa miệng chào thế hay chỉ chào buôn năng dạng chào cái năng mền ô năng vì mình nịch vì một tiết này vì mình còn tại trong hiên đi một tiết đầm bậy vì vợ ba này lấy đọc lượng xạ tiết khẩu ấy sao reset nó sẽ cái gì mơ san reset này
anh nâng phải gì phôi xếp vía nơi về đây vì lột cắt đách cứ vì đách phường nơi về trong chóp cứ vì dừng chọt mình chọt tới vì lột tới chọp mình này cứ lại lệ của vía này dương ắt vớ này nâng mờ nắng nâng mờ còng tạ này còng tạ chẳng hiên này bởi vì mình lạ căn nặng đưa chia tăng khu không nọt ấy và hai chị ai lô đã phôi xếp này việc đi sang tớ tạm nhầm cất mới cái thơ màu nắng thì do mà to mà thứ ai lớp phim một tí ra cái khâu chà cái thứ đáy rồi chà thứ đó đi lại tu tập có ô tô đi anh khôi riêng thứ anh